Nghĩa quân Lam Sơn từ buổi đầu khởi nghĩa ở Thanh Hóa, 10 năm trường kỳ kháng chiến đã đến hồi thắng lợi. Đất nước thoát ách minh thuộc, non sông hồi sinh trong ánh bình minh tự chủ. Một trang sử mới của Đại Việt sắp được viết bằng máu, bằng trí và bằng lòng dân. Năm 1427, sau Chi Lăng, Xương Giang lẫy lừng, quân Minh đại bại, Lê Lợi đăng cơ, mở ra triều Lê Sơ rực rỡ. Cả quốc gia hồi sinh sau cho tàn binh lửa. Nhân tài hội tụ như sao trời giáng xuống Đại Việt, nhưng ánh hào quang không thể che giấu bóng tối. Giữa thế kỷ 15, triều đình chìm vào xa hoa, dục vọng. Lê Uy Mục, Lê Tương Dực, những vị vua làm quốc khố cạn kiệt, dân tâm rã rời. Kiêu binh nổi loạn, quyền thần lộng hành. Xã tắc run rẩy dưới những bước chân tham tàn. Từ đất Thanh Hóa, Trịnh Kiểm đứng lên nắm đại quyền. Phỏ Lê mà thực là giữ quyền sinh sát Bắc Hà. Phía Nam xa thẳm, Nguyễn Hoàng nhận lệnh vào Thuận Hóa, dựng cơ đồ riêng, khai mở Giang Sơn mới. Đất nước chia đôi, Bắc, Nam phân trị. Trăm năm phân tranh nổi lên như bão táp lịch sử. Nhưng trước đó, một cơn binh biến khác từng làm rung chuyển Thăng Long. Giữa cơn loạn cuối triều Lê, võ tướng Mạc Đăng Dung trỗi dậy như sóng dữ. Ông phế Lê Cung Hoàng, đặt vương miện lên đầu mình mở đầu triều Mạc. Thăng Long nghiêng đổ, lửa chiến sự thiêu rụi phố phường, dân ly tán. Từ đất Thanh, Nghệ, các tướng Lê, Trịnh dựng cờ phục quốc, mở màn cuộc chiến Nam, Bắc triều. Sông Cầu đỏ máu, thành tan, người cùng dòng máu chém giết nhau. Sau mấy chục năm binh đao, họ Mạc lùi về biên ải, Thăng Long còn cho tàn. Trước áp lực Minh triều, Mạc Đăng Dung quỳ lạy giữ yên biên cương. Nhà Mạc rút về Cao Bằng, khép lại một triều đại trong khói lửa. Sau tàn cuộc Nam, Bắc triều, non sông chia đôi, Bắc Trịnh, Nam Nguyễn. Hơn 200 năm sau, ngọn lửa chiến tranh ấy vẫn chưa tàn. Từ thế kỷ 17, Trịnh, Nguyễn đối đầu không dứt. Sông Danh, một dòng nước chia đôi non sông. Hơn 200 năm chinh chiến, khói lửa không nguôi, máu dân đổ xuống dòng nước chia cắt. Đói nghèo, thuế nặng, loạn lạc, khắp nơi nổi dậy, nhân dân cùng cực, kêu than trong đêm dài. Vua Lê chỉ còn là bù nhìn, ngai vàng trống vắng, quyền thực trong tay chúa Trịnh. Năm 1771, tại Tây Sơn, giữa núi rừng dậy sóng, ba anh em Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ dựng cờ khởi nghĩa. Họ thề trừ bạo chúa, cứu lê dân, quét sạch phân tranh, rửa hận non sông. Ngọn gió từ đất gió miền Trung nổi lên, mang theo cơn bão, đổi thay vận nước. Và từ đây, lịch sử sang trang, mở đầu thời đại của người anh hùng áo vải Quang Trung.